bay không hút thuốc. Thực khách không hút thuốc kể cả thuốc lá điện tử. Thực khách cài dây an toàn trong suốt hành trình bay, phòng khi bay vào khu vực thời tiết nhiễu động. Thiết bị điện tử có thể sử dụng ở chế độ máy bay từ thời điểm này cho đến khi máy bay giảm độ cao để hạ cánh. Thực khách vui lòng để rác vào túi giấy và chuyển cho tiếp viên hàng không thu dọn. Trong phòng khách có một phòng vệ sinh ở phía trước dành cho hành khách khoang thương gia và một phòng vệ sinh ở phía sau dành cho hành khách khoang phổ thông. Bamboo Airways mong muốn sẽ mang đến cho quý khách trải nghiệm hơn cả một chuyến bay. Nếu quý khách cần sự trợ giúp, vui lòng liên hệ với tiếp viên hàng không. Trân trọng cảm ơn. Ladies and gentlemen, it is not smoking point. Please refrain from smoking, including electronic cigarettes. Please keep a cell phone as a precaution in case of unexpected turbulence. Laptop, computers, and electronic devices watching flight mode will be used from now until it is Please put your waste in the safety bag and into our crew collection. There are one lavatory at the front for business class and one lavatory at the rear for economy class. Bamboo Airways wish you the experience of more than just a flight to passengers. If you need any assistance, please contact our cabin crew. Thank you.